Một trong những thách thức khi xây dựng các hệ thống học máy là có quá nhiều thứ bạn có thể thử, rất nhiều thứ bạn có thể thay đổi. Ví dụ, có rất nhiều siêu tham số bạn có thể điều chỉnh. Một trong những điều tôi nhận thấy ở những người làm học máy hiệu quả nhất là họ rất rõ ràng về việc nên điều chỉnh cái gì để cố gắng đạt được hiệu quả gì. Đây là một quá trình mà chúng tôi gọi là trực giao hóa. Để tôi giải thích ý của tôi. Đây là hình ảnh của một chiếc TV kiểu cũ với rất nhiều núm xoay mà bạn có thể điều chỉnh để điều chỉnh hình ảnh theo nhiều cách khác nhau. Vì vậy, đối với những chiếc TV cũ này, có thể có một núm để điều chỉnh chiều cao theo chiều dọc của hình ảnh, một núm khác để điều chỉnh chiều rộng, có thể một núm khác để điều chỉnh độ. Bạn biết đấy, hình thang của nó, một núm khác để điều chỉnh mức độ di chuyển hình ảnh sang trái và phải, một cái khác để điều chỉnh mức độ xoay của hình ảnh, v.v. Và những gì các nhà thiết kế TV đã dành rất nhiều thời gian để làm là xây dựng mạch điện, thường là mạch tương tự vào thời điểm đó, để đảm bảo rằng mỗi núm xoay có một chức năng có thể diễn giải được, chẳng hạn như một núm để điều chỉnh cái này, một núm để điều chỉnh cái này, một núm để điều chỉnh cái này, v.v. Ngược lại, hãy tưởng tượng nếu bạn có một núm điều chỉnh 0,1 lần chiều cao của hình ảnh cộng với 0,3 lần chiều rộng của hình ảnh trừ đi. 1,7 lần độ hình thang của hình ảnh cộng với 0,8 lần vị trí của hình ảnh trên trục ngang, v.v. Nếu bạn điều chỉnh núm này, thì chiều cao của hình ảnh, chiều rộng của hình ảnh, độ hình thang của nó, mức độ dịch chuyển của nó, tất cả đều thay đổi cùng một lúc. Nếu bạn có một núm như vậy, thì gần như không thể điều chỉnh TV để hình ảnh được căn giữa trong khu vực hiển thị. Vì vậy, trong bối cảnh này, trực giao hóa đề cập đến việc các nhà thiết kế TV đã thiết kế các núm sao cho mỗi núm chỉ thực hiện một việc. Và điều này giúp dễ dàng hơn nhiều để điều chỉnh TV sao cho, bạn biết đấy, hình ảnh được căn giữa ở nơi bạn muốn. Đây là một ví dụ khác về việc ủy quyền. Nếu bạn nghĩ về việc học lái xe ô tô, một chiếc ô tô có, bạn biết đấy, 3 điều khiển chính là lái, vô lăng quyết định mức độ bạn đi sang trái hoặc phải, tăng tốc và phanh. Vì vậy, 3 điều khiển này hoặc thực sự là một điều khiển để lái và một cái khác, bạn biết đấy, 2 điều khiển cho tốc độ của bạn. Nó làm cho tương đối dễ hiểu những hành động khác nhau của bạn thông qua các điều khiển khác nhau sẽ làm gì với chiếc xe của bạn. Nhưng bây giờ hãy tưởng tượng nếu ai đó chế tạo một chiếc ô tô sao cho có một cần điều khiển, mà một trục của cần điều khiển 0,3 lần góc lái của bạn, trừ đi 0,8 lần tốc độ của bạn. Và bạn có một điều khiển khác, điều khiển 2 lần góc lái cộng với 0,9 lần tốc độ của xe bạn. Về lý thuyết, bằng cách điều chỉnh 2 núm này, bạn có thể làm cho xe của bạn lái theo góc và tốc độ bạn muốn, nhưng nó khó hơn nhiều so với việc bạn chỉ có một điều khiển duy nhất để điều khiển góc lái, và một bộ điều khiển riêng biệt để điều khiển tốc độ của bạn. Vì vậy, khái niệm về một tổ chức đầy đủ đề cập đến việc nếu bạn nghĩ về một chiều của những gì bạn muốn làm là kiểm soát góc lái của bạn, và một chiều khác là kiểm soát tốc độ của bạn, thì bạn muốn một núm chỉ ảnh hưởng đến góc lái càng nhiều càng tốt, và một núm khác, trong trường hợp của xe hơi, thực sự là tăng tốc phanh để kiểm soát tốc độ của bạn. Nhưng nếu bạn có một điều khiển trộn lẫn cả hai lại với nhau, giống như một điều khiển như thế này, ảnh hưởng đến cả góc lái và tốc độ của bạn, một thứ gì đó thay đổi cả hai cùng một lúc, thì sẽ khó hơn nhiều để đặt xe ở tốc độ và góc bạn muốn. Và bằng cách có các điều khiển trực giao có nghĩa là ở 90 độ với nhau. Bằng cách có các điều khiển trực giao được căn chỉnh lý tưởng với những thứ bạn thực sự muốn kiểm soát, nó giúp bạn dễ dàng hơn nhiều để điều chỉnh các núm bạn phải điều chỉnh, để điều chỉnh góc vô lăng, và bộ tăng tốc của bạn đang phanh để khiến xe làm những gì bạn muốn. Vậy, điều này liên quan đến học máy như thế nào? Để một hệ thống học có giám sát hoạt động tốt, bạn thường cần điều chỉnh các núm của hệ thống để đảm bảo rằng 4 điều sau là đúng. Đầu tiên là bạn phải đảm bảo rằng ít nhất bạn đang làm tốt trên tập huấn luyện. Vì vậy, hiệu suất trên tập huấn luyện cần phải vượt qua một số phần chấp nhận được. Đối với một số ứng dụng, điều này có thể có nghĩa là làm tương đương với hiệu suất cấp độ con người. Nhưng điều này sẽ phụ thuộc vào ứng dụng của bạn
và chúng ta sẽ nói nhiều hơn về việc so sánh với hiệu suất cấp độ con người vào tuần tới. Nhưng sau khi làm tốt trên tập huấn luyện, sau đó bạn hy vọng rằng điều này cũng dẫn đến việc làm tốt trên tập phát triển, và sau đó bạn hy vọng rằng điều này cũng làm tốt trên tập kiểm thử. Cuối cùng, bạn hy vọng rằng việc làm tốt trên tập kiểm thử và hàm chi phí sẽ giúp hệ thống của bạn hoạt động trong thế giới thực. Vì vậy, bạn hy vọng rằng điều này mang lại kết quả là người dùng ứng dụng ảnh mèo hạnh phúc. Ví dụ, vì vậy, để liên hệ lại với ví dụ điều chỉnh TV, nếu hình ảnh của TV của bạn quá rộng hoặc quá hẹp, bạn muốn một núm để điều chỉnh điều đó. Bạn không muốn phải cẩn thận điều chỉnh 5 núm khác nhau, mà cũng có thể ảnh hưởng đến những thứ khác nhau. Bạn muốn một núm chỉ ảnh hưởng đến chiều rộng của hình ảnh TV của bạn. Vì vậy, theo một cách tương tự, nếu thuật toán của bạn không khớp tốt với tập huấn luyện trên hàm chi phí, bạn biết đấy, một núm. Vâng, đó là nỗ lực của tôi để vẽ một núm, hoặc có thể một tập hợp các núm cụ thể mà bạn có thể sử dụng để đảm bảo bạn có thể điều chỉnh thuật toán của mình để nó khớp tốt trên tập huấn luyện. Vì vậy, các núm bạn sử dụng để điều chỉnh điều này là bạn có thể huấn luyện một mạng lớn hơn, hoặc bạn có thể chuyển sang một thuật toán tối ưu hóa tốt hơn như thuật toán tối ưu hóa Adam, v.v. Và có một số tùy chọn khác mà chúng ta sẽ thảo luận sau trong tuần này và tuần tới. Ngược lại, nếu bạn thấy rằng thuật toán không khớp tốt với tập phát triển, thì có một tập hợp các núm riêng biệt, tôi đoán đó là của tôi. Không phải là bản vẽ nghệ thuật của một núm khác. Bạn muốn có một bộ núm riêng biệt để thử. Vì vậy, ví dụ, nếu thuật toán của bạn không hoạt động tốt trên tập phát triển, nó hoạt động tốt trên tập huấn luyện nhưng không hoạt động trên tập phát triển, thì bạn có một bộ núm xung quanh chính quy hóa mà bạn có thể sử dụng để cố gắng làm cho nó thỏa mãn tiêu chí thứ hai. Vì vậy, phép loại suy bây giờ bạn đã điều chỉnh chiều rộng của TV. Nếu chiều cao của hình ảnh không hoàn toàn đúng, thì bạn muốn một núm khác để điều chỉnh chiều cao của hình ảnh TV. Và bạn muốn có thể làm điều này hy vọng mà không ảnh hưởng quá nhiều đến chiều rộng của hình ảnh TV của bạn. Và có được một tập huấn luyện lớn hơn sẽ là một núm khác mà bạn có thể sử dụng để giúp thuật toán học của bạn khái quát hóa tốt hơn đến tập phát triển. Bây giờ đã điều chỉnh chiều rộng và chiều cao của hình ảnh TV của bạn, vậy nếu nó không đáp ứng tiêu chí thứ ba thì sao? Điều gì xảy ra nếu bạn làm tốt trên tập phát triển nhưng không tốt trên tập kiểm thử? Nếu điều đó xảy ra, thì núm bạn điều chỉnh là bạn có thể muốn có một tập phát triển lớn hơn, vì nếu nó hoạt động tốt trên tập phát triển nhưng không tốt trên tập kiểm thử, điều đó có thể có nghĩa là bạn đã điều chỉnh quá mức tập phát triển của mình, và bạn cần quay lại và tìm một tập phát triển lớn hơn. Và cuối cùng, nếu nó hoạt động tốt trên tập kiểm thử nhưng không mang lại cho bạn một người dùng ứng dụng ảnh mèo hạnh phúc, thì điều đó có nghĩa là bạn muốn quay lại và thay đổi tập phát triển hoặc hàm chi phí. Bởi vì nếu làm tốt trên tập kiểm thử theo một số hàm chi phí không tương ứng với việc thuật toán của bạn, làm những gì bạn cần làm trong thế giới thực, thì điều đó có nghĩa là hoặc phân phối tập kiểm thử độ sâu của bạn không được đặt chính xác, hoặc hàm chi phí của bạn không đo lường đúng thứ. Tôi biết tôi đang đi qua những ví dụ này khá nhanh, nhưng chúng ta sẽ đi sâu hơn vào chi tiết về các núm cụ thể này vào cuối tuần này và tuần tới. Vì vậy, nếu bạn không theo dõi tất cả các chi tiết ngay bây giờ, đừng lo lắng về điều đó. Nhưng tôi muốn cung cấp cho bạn một cảm giác về quá trình ủy quyền này, mà bạn muốn rất rõ ràng về việc trong số 4 vấn đề này, những điều khác nhau mà bạn có thể điều chỉnh hoặc cố gắng giải quyết. Và khi tôi huấn luyện một mạng neuron, tôi có xu hướng không sử dụng rừng sớm. Đó không phải là một kỹ thuật tồi. Khá nhiều người làm điều đó. Nhưng cá nhân tôi thấy rừng sớm khó suy nghĩ, vì đây là một núm đồng thời ảnh hưởng đến mức độ bạn khớp với tập huấn luyện. Bởi vì nếu bạn dừng sớm, bạn khớp với tập huấn luyện kém hơn. Nhưng nó cũng đồng thời thường được thực hiện để cải thiện hiệu suất tập phát triển của bạn. Vì vậy, đây là một núm ít được trực giao hóa hơn, vì nó đồng thời ảnh hưởng đến hai thứ. Nó giống như một núm đồng thời ảnh hưởng đến cả chiều rộng và chiều cao của hình ảnh TV của bạn. Nó không có nghĩa là nó là một núm tồi để sử dụng. Bạn có thể sử dụng nó nếu bạn muốn, nhưng khi bạn có các điều khiển được trực giao hóa hơn, chẳng hạn như những cái khác mà tôi đang viết ở đây, thì nó chỉ làm cho quá trình điều chỉnh mạng của bạn dễ dàng hơn nhiều. Vì vậy, tôi hy vọng điều đó mang lại cho bạn một cảm giác về ý nghĩa của việc tổ chức trực giao. Giống như khi bạn nhìn vào hình ảnh TV, thật tuyệt nếu bạn có thể nói, ồ, hình ảnh TV của tôi quá rộng,
vì vậy tôi sẽ điều chỉnh núm này, hoặc nó quá cao, vì vậy tôi sẽ điều chỉnh núm đó, hoặc nó quá hình thang, vì vậy tôi sẽ phải điều chỉnh núm đó. Trong học máy, thật tuyệt nếu bạn có thể nhìn vào hệ thống của mình và nói, ồ, phần này của nó sai. Nó không hoạt động tốt trên tập huấn luyện, nó không hoạt động tốt trên tập phát triển, nó không hoạt động tốt trên tập kiểm thử, hoặc nó hoạt động tốt trên tập kiểm thử nhưng không thực sự trong thế giới thực. Nhưng hãy tìm ra chính xác điều gì sai, và sau đó có chính xác một núm hoặc một tập hợp các núm cụ thể giúp bạn chỉ giải quyết vấn đề đó đang hạn chế hiệu suất của hệ thống học máy. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm trong tuần này và tuần tới là đi qua cách chẩn đoán chính xác nút thắt cổ chai đối với hiệu suất hệ thống của bạn là gì, cũng như xác định tập hợp các núm cụ thể mà bạn có thể sử dụng để điều chỉnh hệ thống của mình để cải thiện khía cạnh đó của hiệu suất của nó. Vì vậy, hãy bắt đầu đi sâu hơn vào chi tiết của quá trình này.